Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với podcast của Huỳnh Thanh Sơn. Podcast này là nơi mình chia sẻ về những nội dung về thấu hiểu và phát triển bản thân, cùng những góc nhìn và những bài học mình học được trên hành trình trưởng thành. Hy vọng sẽ mang đến giá trị nào đó cho mọi người. Thì đầu tiên, thoạt nhìn qua tiêu đề của tập podcast ngày hôm nay, ắt hẳn mọi người sẽ cảm thấy rất là vô lý đúng không? Những nỗi đau về mặt thể xác là những cái trải nghiệm rất là đau đớn, khổ sở mà tất cả chúng ta ai nấy đều tránh gặp phải trong cuộc sống. Vậy mà tại sao mình lại ghi tiêu đề là chúng ta phải biết ơn những nỗi đau thể xác này? Mình sẽ dần dần chia sẻ với mọi người trong tập podcast ngày hôm nay. Đầu tiên, nói về nỗi đau thì chúng ta đều biết là có hai loại nỗi đau chính, đó là nỗi đau về mặt thể xác và nỗi đau về mặt tinh thần. Trong tập này mình sẽ chỉ nói đến nỗi đau về mặt thể xác. Đây là tất cả những vấn đề gây tổn hại trực tiếp đến sức khỏe thể chất của chúng ta. Ví dụ như là những cơn đau đầu, đau bụng, hoặc là những vết trầy xước, những cơn đau do tập luyện thể dục thể thao chẳng hạn. Thì nhìn chung chúng đều là những nỗi đau về mặt thể xác. Vậy thì tại sao mình lại chia sẻ là chúng ta nên biết ơn những nỗi đau này? Đó là bởi vì trong hành trình trưởng thành mình nhận ra rằng đằng sau những cái nỗi đau đó, chúng ẩn chứa ba giá trị lớn đối với chính chúng ta. Giá trị đầu tiên của những nỗi đau thể xác này đó là chúng chính là những tín hiệu của cơ thể, báo hiệu cho chúng ta biết là sức khỏe của chúng ta đang thực sự có vấn đề, để mà chúng ta kịp thời phát hiện và chăm lo sức khỏe của bản thân mình hơn. Mình sẽ nói rõ hơn thông qua một vài trải nghiệm của chính bản thân mình. Thì mình có một cái răng sâu khá là lâu rồi. Cái răng sâu này nó không có đau nhức hay là gặp vấn đề gì cả, nên là mình chủ quan và đôi khi là sợ tốn tiền nữa, nên là mình không có xử lý nó mà cứ để vậy mãi. Cho đến khoảng 1 tháng trước, cái răng của mình bắt đầu có dấu hiệu đau nhức và mình bắt buộc phải đi khám. Thì lúc đó mình mới phát hiện ra rằng răng của mình gặp vấn đề khá nặng, và sau thời gian chữa trị không được thì mình buộc phải nhổ bỏ cái răng đó. Thì cái cơn đau nhức răng đó nó chính là một cái nỗi đau thể xác, và cũng là một cái trải nghiệm không mấy dễ chịu gì với mình. Nhưng trải qua rồi mình mới biết ơn cái cơn đau nhức đó, bởi vì nhờ nó báo hiệu là cái răng của mình thực sự có vấn đề rồi. Mình không thể chủ quan ngó lơ nó được nữa, bắt buộc phải đi khám để chữa trị thôi. Nếu mà không có cái cơn đau nhức đó báo hiệu thì có lẽ mình đã chủ quan và cứ để vậy mãi. Biết đâu sau này nó sẽ càng dẫn đến nhiều cái vấn đề phức tạp ảnh hưởng đến sức khỏe của mình hơn thì sao? Tốn tiền điều trị hơn chẳng hạn. Nhìn vào thực tế thì mọi người cũng có thể dễ dàng nhìn thấy tụi mình rất là chủ quan với sức khỏe của bản thân. Và đôi khi chính nhờ những cơn đau đó mà mình mới phát hiện kịp thời những cái mầm bệnh trong người. Ví dụ như tụi mình bị đau bụng quá mới đi khám thì thấy có vấn đề về dạ dày, về đường ruột. Tụi mình lên cơn đau đầu nặng đi khám thì mới biết là do thiếu máu não lâu ngày, hoặc là làm việc quá sức chẳng hạn, vân vân. Đôi khi nhờ có những cái cơn đau đó mà mình mới phát hiện ra ung thư, các bệnh nguy hiểm khác để mà chữa trị kịp thời, tránh được những cái vấn đề nặng hơn về sau. Thì đó là cái giá trị thứ nhất. Giá trị thứ hai mình nhận ra đó là phía sau những nỗi đau thể xác này nó đều ẩn chứa những cái bài học có giá trị với chúng ta. Thì hồi vào năm 4 đại học, mình có không may bị ngã xe máy. Cái cú ngã đó là mình bị trầy xước khắp người. Mình còn nhớ rõ là mình đã khá chật vật, vừa phải cố giữ cho vết thương mau lành, vừa phải đi học và đi thực tập cả tuần, và phải mất cả tháng để mình lành lặn lại, và bây giờ vẫn còn để lại vài vết sẹo trên người. Nhưng mà mình nhận ra là đằng sau cái cú ngã đó, đằng sau những cái vết sẹo đó là một bài học rất lớn về việc mình phải biết quý trọng tính mạng của bản thân, bài học về cái tính cẩn thận về việc chấp hành đúng luật khi tham gia giao thông. Kể từ đó thì mỗi khi chạy xe trên đường, mình lại càng kỹ tính hơn, cẩn thận hơn để mà bảo vệ an toàn cho bản thân mình. Hoặc chỉ đơn giản là việc bạn bị đau do đứt tay khi đang dùng dao, thì đằng sau đó cũng là một bài học về việc phải cẩn thận hơn khi sử dụng các vật sắc nhọn chẳng hạn. Cái giá trị thứ ba mà mình nhận ra đó chính là những nỗi đau thể xác này, chúng giúp chúng ta mạnh mẽ hơn. Những bạn nào mà đi tập gym thì ắt hẳn cũng biết nguyên lý của việc xây dựng cơ bắp. Về cơ bản là chúng ta tập nặng hơn mức bình thường để các bó cơ rách ra trong tầm kiểm soát, và rồi ăn uống, nghỉ ngơi để cơ thể bù vào cái khoảng rách cơ này, thì cơ của chúng ta sẽ to ra
ta sẽ khỏe hơn. Thì lúc đầu tập nặng và rách cơ như vậy, dù ít hay nhiều, cơ thể sẽ chịu những cái cơn đau nhất nhất định trước khi nó được phục hồi. Và nếu như không có cái sự rách cơ đó, không có những cái cơn đau đó, thì cơ bắp của chúng ta không thể khỏe hơn, to hơn được. Kể từ khi mà hiểu được điều này thì mình đã thoải mái hơn với những cơn đau khi luyện tập của mình. Vì mình biết nhờ những cơn đau mỏi đó mà cơ thể mình sẽ bền bỉ hơn, cơ bắp mình sẽ phát triển hơn, giúp mình mạnh mẽ hơn. Các bạn có để ý trong những cái bộ phim, để những cái võ sĩ mạnh hơn thì họ sẽ phải tập luyện rất là cực khổ để rèn luyện thân thể mạnh mẽ. Nào là khiêng đồ nặng tăng sức bền này, rồi thậm chí là để cho bị đánh lên người, cho cơ thể quen với những cái đau đớn để mà tăng sức chịu đựng lên. Tất cả những cái nỗi đau thể xác đó đều có cái mục đích chung là để rèn luyện họ ngày càng mạnh mẽ hơn. Đó là câu trả lời cho lý do mà nhiều bạn vẫn thắc mắc là những bạn đi tập gym, tại sao lại phải hành xác bản thân tập luyện làm gì? Vừa mệt mỏi, vừa tốn thời gian, vừa đau nhức. Thì đó là bởi vì họ biết là đằng sau cái sự kiên trì tập luyện ấy, đằng sau những cái cơn đau mỏi cơ, tất nhiên là tập luyện dựa trên kiến thức và hiểu biết rồi, thì đằng sau đó là một phiên bản của họ săn chắc hơn, mạnh mẽ hơn và đẹp hơn. Có một cái ví dụ thân quen hơn nhiều, đó là hiện tượng chai da. Ví dụ các bạn phải khiêng đồ nặng ngày này qua ngày khác, thì thời gian ban đầu tay bạn sẽ rất là đau đúng không? Làm nhiều thì sẽ rát và phỏng nước, nhưng mà lâu dần tay bạn sẽ dày hơn ở vị trí da đó, hình thành những cái vết chai da và bạn sẽ ít cảm thấy đau hơn trước đó. Thì tổng kết lại chia sẻ của tập podcast ngày hôm nay, đó chính là mình nhận thấy có 3 giá trị ẩn chứa sau những cái nỗi đau thể xác. Cái giá trị đầu tiên đó là chúng là những hồi chuông nhắc nhở chúng ta phải biết chăm lo cho sức khỏe của bản thân mình hơn. Giá trị thứ hai đó là chúng ẩn chứa đằng sau những bài học quý giá. Và giá trị thứ ba là chúng giúp chúng ta mạnh mẽ hơn. Và tất nhiên là mình không khuyên các bạn là đang yên đang lành mà tự đi tìm cách làm đau làm khổ bản thân mình làm gì để nghiệm ra bài học gì đấy. Mà thông điệp mình muốn truyền tải thông qua tập podcast này đó là khi đã không may gặp phải một cái nỗi đau thể xác nào đó, thì thay vì chúng ta có cái nhìn hàn học chịu đựng nó một cách đau khổ, thì chúng ta có thể thử đổi cái hướng nhìn xem đằng sau cái nỗi đau đó có ẩn chứa cái giá trị, cái bài học gì cho chúng ta hay không. Thì đó là những chia sẻ của mình trong tập ngày hôm nay. Nếu cảm thấy nội dung tập ngày hôm nay mang lại cái giá trị, nhờ mọi người chia sẻ đến những người cần nó. Một lần nữa cảm ơn mọi người đã dành thời gian quý báu của bản thân để lắng nghe. Mình chúc mọi người có một cuộc sống thật là hạnh phúc và hẹn gặp lại mọi người trong những tập podcast tiếp theo.